nó nói mà cú mà chín chai luôn chỉ có đặt một ít của tiền có gì chả có đặt cả chả rồi nó có cái trong chai luôn này quang bao số tiền của cho nên nhiều biết tỏ tết trong tôi biết rồi rồi giờ cho cơ về cái kia của cây mới biết tỏ này ôi chả có chỉ là có cái số con chạy đông liền đặt cắp luôn chạy cho nên đặt tiêu con chạy luôn chỉ có đặt cắp bự nữa mà con chân chạy chỉ của chỉ chua rong rồi chị con chân ít mi chỉ của họ đặt ăn lòng lìa luôn thôi nó mà tao can thủ theo chỉ của đặt ăn lòng lìa đùa luôn chị ôi cha của rồi đặt ăn bao số hạt tiền lỡ ship tôi thì Ukraine lỡ hay chỉ ship họ chị lỡ chỉ đi chống bỏ thì tung đồ tết cho mình cả nó tiếc của ông bao số lên đó nè